Đầu tiên, chúng ta tạo một cái layer bình thường thành một cái layer thông minh. Ở đây chúng ta có hai cái layer. Tôi click phải vào layer 1 và chọn Convert to Smart Object. Các bạn sẽ thấy biểu tượng nằm ở góc dưới bên phải của layer. Để scale hình ảnh thì chúng ta bấm tô hợp phím Ctrl T, và trong lúc scale thì chúng ta nhấn giữ Shift Alternate để scale đồng tâm. Đầu tiên chúng ta scale một cái layer 2, một cái layer bình thường. Tôi scale nhỏ lại, rồi tôi lại scale lớn lên. Bây giờ chúng ta thấy là hình ảnh bị mất nét. Lý do là do trong quá trình thu nhỏ, số pixel bị mất, và khi phóng lớn thì số pixel được bù lại, nhưng các pixel màu thì không bù lại được. Bây giờ chúng ta tiến hành scale cái layer thông minh. Tôi cũng thu nhỏ, rồi lại phóng to. Các bạn thấy hình ảnh vẫn sắc nét như cũ. Thậm chí là tôi phóng to hơn nữa, các bạn vẫn thấy nó sắc nét. Lý do là Convert to Smart Object đóng cái vai trò là bảo vệ hình ảnh của bạn, cũng giống như máy tính của chúng ta được cài đặt cái chương trình đọc băng vậy.